cá cái vụ ba đó không được. Mình sẽ rút cái màng đây. Mình lấy dây dít buộc vào. Được. Mình nối ra cái dây này.
Cái như này là muỗi sẽ không biết mình được nữa rồi.
trong này cháu ngỗng ăn đấy.
Mình đi lấy bát á.
Nếu mà mai trời mưa mình không về được thì mình sẽ ăn cái này. Mình để đây. Rồi, anh cho chúng mày ăn cơm nhé. Ngoan. Anh Nhi lấy cơm cho chúng mày ăn. Ngoan nhé. Anh Nhi lấy cơm cho chúng mày ăn nhé. Đói rồi phải không? Thì anh đi lấy cơm đã.